Nếu mà bạn được sinh ra trong khoảng 20 năm về trước thì lúc đấy mà bảo với cả bố mẹ là con theo nghề vẽ thì chỉ có ăn chửi mà thôi. Vẽ là lông bông, việc đâu ra, nghèo bỏ mẹ ra. Còn đây là 2024, thời đại của kỹ thuật số, hình ảnh và video tràn ngập trên các nền tảng mạng xã hội. Những bộ môn hay những nghề nghiệp liên quan tới năng khiếu cực kỳ phát triển và được xã hội rất trọng dụng. Sau đây là tổng hợp những ngành nghề mà dân vẽ có thể kiếm được tiền sau khi mà học xong. Trở thành một nhà thiết kế, hay tên tiếng Anh là designer. Nếu mà các ông không biết, thời nay đâu đâu cũng dính đến thiết kế, đâu đâu cũng có yếu tố mỹ thuật bên trong. Đơn giản là các poster phim hay là những cái biển quảng cáo ngoài đường như thế này đều liên quan đến thiết kế cả. Mà chúng thì nhiều vô số kể, thậm chí đến cả một đĩa thức ăn cũng phải được trang trí một cách có thẩm mỹ cơ mà. Chính vì vậy, ngành thiết kế bây giờ như kiểu một ngành nghề quốc dân á. Tôi thấy rất là nhiều trường đại học liên quan đến văn hóa bây giờ cũng bắt đầu có những cái khoa như đồ họa, nội thất rồi. Để mà trở thành một nhà thiết kế, ở đây tôi chưa nói đến khả năng vẽ. Các ông các bà cần phải có một cái đầu óc tư duy sáng tạo không ngừng. Vẽ thì nó chỉ là một khả năng bổ trợ cho ngành thiết kế thôi. Ngoài ra thì còn phải biết sử dụng một số những cái phần mềm thiết kế liên quan đến chuyên ngành thiết kế của bạn. Thiết kế thì có rất là nhiều nhánh nhỏ, thiết kế đồ họa, thiết kế nội thất, thiết kế thời trang, thiết kế game, đến cả kiến trúc sư cũng là thiết kế mà. Nếu như các bạn thực sự thích một công việc kiếm được tiền, mỗi tội hơi đau lưng tí thôi, thì có thể tham khảo về ngành thiết kế. Có rất nhiều trường đại học đào tạo thiết kế ở Việt Nam và rất là nổi tiếng. Ở ngoài Bắc thì có Mỹ thuật công nghiệp, Đại học Kiến trúc, trong miền Nam thì có Văn Lang và Mỹ thuật Hồ Chí Minh. Nhiều bố cứ hỏi lương thiết kế bao nhiêu. Cái này thì bố ai mà biết được. Lương cao hay thấp còn phụ thuộc vào khả năng của bạn. Như kiểu là tôi đi ăn cắp một cái logo, sau đó về sửa và bảo là của mình tự thiết kế, thì lương sẽ phải khác so với cả một đứa tự nó sáng tạo ra chứ. Kiểu vậy. Có một cái tôi muốn nói đến ở đây là cái ngành thiết kế rất dễ bị đào thải nhá. Tiếp theo là trở thành một họa sĩ. Ở đây có ông bà nào ngày xưa thích vẽ, xong cũng có ước mơ trở thành họa sĩ không? Thì cái này đố cãi được luôn. Cái ngành này thì tôi phải nói thật là nó rất khó để thực hiện, nhưng mà cũng không phải là không thể. Để trở thành một họa sĩ nổi tiếng và kiếm được nhiều tiền ở Việt Nam thì nó khó, chứ trở thành một họa sĩ tầm trung thì dễ mà. Công việc họa sĩ thì đòi hỏi phải có một cái đầu óc sáng tạo và đặc biệt là cái chất riêng. Tôi nói ở đây là họa sĩ truyền thống nhá, tức là sáng tác tranh và bàn đấu giá tranh ấy. Họa sĩ thì theo cá nhân của tôi thấy là phải nắm được kiến thức chuyên môn, thành thạo được chất liệu vẽ mà họ đang theo đuổi. Ở Việt Nam thì tôi không biết là mấy bác họa sĩ có giàu hay không, nhưng mà ở bên nước ngoài thì rất là giàu nha. Có khi cả năm trời vẽ được một bức tranh, sau đó bán đi, ăn được cả mấy năm luôn đấy chứ. Biết thế ngày xưa tôi cũng xin bố mẹ sang nước ngoài học họa sĩ cho rồi. Đấy là những cái lời của một đứa xạo. Còn tôi thì tôi làm gì có tiền mà đi sang nước ngoài. Vẽ tranh thuê. Vẽ tranh thuê thì có rất là nhiều kiểu nha. Vẽ theo kiểu truyền thống này, vẽ tranh tường này, vẽ minh họa trên các phần mềm này. Cái vẽ minh họa này thì vẫn sáng tạo được nha. Nó sẽ liên quan đến cái môn thiết kế đồ họa ấy, kiểu vậy. Tiệu chung lại thì vẽ tranh thuê hầu hết sẽ vẽ qua mẫu có sẵn, giống như kiểu chép lại ấy. Nghề này thì tôi thấy ở Việt Nam rất là nhiều người làm luôn nhá. Học sinh cũng có, sinh viên cũng có, thậm chí đến cả những cái người lớn tuổi vẫn đang làm công việc này cơ mà. Còn lên cả báo ấy này. Biết tại sao lên báo không? Chép lại tranh nhưng mà tự ký tên lên. Nhưng mà tôi thấy nhiều bạn sinh viên mấy năm đổ lại gần đây thì rất là hay nhận vẽ tranh chân dung qua mẫu nha. Ông nào chăm thì cũng kiếm được nhiều đấy. Hôm trước tôi có lướt trên mạng xã hội thì có thấy một ông vẽ chân dung cũng phải hơn triệu một bức, vẽ bằng chì khổ A2. Bây giờ mà lên Hồ Gươm thì vẫn có rất nhiều các chú, các bác vẽ chân dung thuê đấy thôi. Nhưng mà cái này tôi nói nhỏ nhá, vẽ chẳng giống tí nào. Đồng ý là vẽ trong khoảng thời gian ngắn, nhưng mà ít ra cũng phải bắt được đặc điểm của mẫu chứ. Nghề này thì vốn đầu tư bỏ ra rất là ít, chỉ là đầu tư về mặt thời gian thôi. Bây giờ có rất là nhiều công nghệ để có thể giúp bạn vẽ được giống mẫu, còn đẹp và xuất sắc hay không thì còn phụ thuộc vào khả năng của mỗi người. Trở thành một thợ xăm. Thực ra thì tôi cũng không định đưa cái nghề này vào đâu, bởi phần lớn tôi thấy các bạn làm xăm được một thời gian, sau đó mới đi học vẽ để lấy thêm kiến thức thôi mà. Nhưng tại ở cái video bên top có rất là nhiều ông bảo xăm cũng thuộc một ngành của mỹ thuật. Thực ra thì cũng đúng, nhưng mà tôi thấy xăm có phải dựng hình đâu nhỉ, toàn can lên mà. Có một cái tôi thấy đúng là phải có sáng tạo, tự thiết kế được hình xăm, cũng như là đi được các cái mảng màu ở trên da. Dạo gần đây thì tôi thấy là lớp vẽ của tôi cũng rất là nhiều bạn làm xăm đăng ký học nhá, nhiều cực kỳ luôn á. Mà xăm thì các bạn biết là cũng kiếm rất là nhiều tiền rồi phải không? Trở thành một giáo viên dạy vẽ. Nghề này thì không đòi hỏi các bạn phải có một khả năng vẽ quá là cao siêu, nhưng bù lại phải có được tư duy logic, cách dẫn dắt và ăn nói phải dễ nghe, dễ hiểu. Nếu ai mà có khả năng sư phạm được thì quá tốt, không thì phải đi học. Nhất là dạy cho bọn trẻ con lại càng khó, phải kiên nhẫn và nói chuyện ngon ngọt một xíu, không là các cháu nó khóc ra thì lại lớn chuyện. Nhiều ông thì cứ bảo là vẽ đẹp là có thể đi dạy được. Theo tôi thì chỉ mỗi vẽ đẹp không ấy thì vứt. Vẽ được mà nói người khác không hiểu hay khiến cho người ta cảm thấy bực mình thì đấy mới là vấn đề. Tôi thấy là dạy vẽ bây giờ xin việc cũng khá dễ. Các ông có thể tham khảo một số những cái trung tâm dạy vẽ, hoặc là có thể làm gia sư kèm 1-1 cũng được. Mà dạy vẽ thì lương cũng ổn nha. Hồi xưa tôi đi dạy cho một trung tâm giấu tên, lúc đấy còn đang là sinh viên năm 3, lương cũng được trên dưới 10 triệu rồi. Làm nail hay đi sâu hơn là vẽ lên móng tay. Nếu mà nói về nghề này thì đã có quá nhiều người nổi tiếng đã từng là sinh viên của các trường năng khiếu, sau đó tham gia cái ngành này rồi.
Các ông biết phát nail không? Đấy, một ví dụ điển hình ấy. Tôi thì tôi cũng không hiểu rõ cái kiểu vẽ lên móng tay cho lắm, nhưng nhìn qua thì cũng thấy là thuần về vẽ và phải có sự tỉ mỉ nữa. Bởi vẽ lên móng tay thì cái móng tay nó bé xíu à. Họa sĩ truyện tranh. Thực tế mà nói thì ngành này bây giờ nó còn khó ngang với cả họa sĩ truyền thống kia. Bởi ở Việt Nam bây giờ họa sĩ truyện tranh cực kỳ khó lên. Nó không giống như bên Nhật Bản hay là Trung Quốc. Ở Nhật Bản thì gần như nó là một cái nghề truyền thống rồi. Nhưng nếu mà cực kỳ đam mê thì có thể theo đuổi thử xem sao nhá. Đã có rất là nhiều những cái bộ truyện tranh của Việt Nam mà tuổi thơ ai cũng đã đọc qua rồi. Thần Đồng Đất Việt này, Tí Quậy này, lấy cái đấy làm động lực nhá. Khi mà thực sự sáng tác được một bộ truyện hay là chỉ một vài trang truyện nhỏ thì có thể đăng lên các group hay là tham gia các triển lãm truyện tranh. Nó cũng như là một cách chúng ta tự PR cho chính tác phẩm của mình vậy. Sau đó thậm chí là có thể học hỏi hay là xin collab với những cái người đi trước xem sao. Ở Việt Nam thì cũng có một vài người rất là nổi tiếng và có rất nhiều kinh nghiệm trong cái việc mà sáng tác truyện tranh rồi. Trên đây là một số những cái công việc tiêu biểu thuần về ngành vẽ. Thực ra thì công việc có rất nhiều, không làm cái này thì làm cái khác, miễn là nó có một chút ít liên quan tới ngành vẽ của mình là được. Còn tiền nhiều hay không thì tôi đã nói ở trên rồi, phụ thuộc vào chính mình thôi. Bye, hẹn gặp lại mọi người ở video sau.